Xin chào các bạn đến với Trung tâm Gia đình Alpha. Mình là Hằng, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn thuyết trí thông minh đa dạng của tiến sĩ Howard Gardner. Có bao giờ các bạn so sánh con của mình với lại những đứa trẻ khác và đặt ra câu hỏi là tại sao có những cái đứa trẻ thì rất là giỏi trong cái việc làm toán, rất là thích đọc sách, hát hay, múa đẹp, nhưng mà con của mình thì không. Theo tiến sĩ Howard Gardner thì ở con người tồn tại rất là nhiều dạng trí thông minh khác nhau, và mỗi đứa trẻ sẽ thể hiện sự vượt trội về một hoặc là một vài dạng trí thông minh nào đó. Và nếu như cha mẹ có thể nhận biết sớm và rèn luyện cho con thì chắc chắn trẻ sẽ có khả năng vượt trội về một mặt nào đó. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về thuyết trí thông minh đa dạng của tiến sĩ Howard Gardner. Tiến sĩ Howard Gardner là một giáo sư giáo dục học tại trường đại học Harvard. Theo ông, trí thông minh của con người phải được nhìn nhận bằng nhiều cách, mang tính đa dạng, và đặc biệt trí thông minh của con người không thể chỉ được đo lường duy nhất qua chỉ số IQ. Ông đã đưa ra định nghĩa về trí thông minh là khả năng giải quyết các vấn đề thường gặp trong cuộc sống hàng ngày, khả năng phát hiện các vấn đề mới và giải quyết chúng, khả năng đạt được những thành tựu và cung cấp được những dịch vụ hay giải pháp ứng dụng được một nhóm văn hóa nào đó trong cộng đồng đánh giá cao. Và dù là trí thông minh ở dạng nào đi chăng nữa thì vẫn phải đáp ứng được những cái bằng chứng cơ sở sau đây. Thứ nhất, mỗi trí thông minh đều có khả năng được biểu tượng hóa. Thứ hai là mỗi trí thông minh đều có một lịch sử phát triển riêng của nó. Thứ ba là mỗi trí thông minh đều sẽ bị biến mất khi não bị tổn thương ở vùng đặc trưng. Và thứ tư là mỗi trí thông minh đều có nền tảng và giá trị văn hóa riêng của nó. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu các loại trí thông minh theo thuyết trí thông minh đa dạng của tiến sĩ Howard Gardner. Theo thuyết trí thông minh đa dạng thì ở con người tồn tại 8 loại trí thông minh, và mỗi một cá nhân sẽ có một hoặc là một vài loại trí thông minh vượt trội. Trí thông minh đầu tiên là trí thông minh ngôn ngữ. Trí thông minh ngôn ngữ là khả năng nắm bắt từ vựng và ngôn ngữ, khả năng vận dụng ngôn từ uyển chuyển và khéo léo. Những trẻ có trí thông minh ngôn ngữ nổi trội thường thích kể chuyện, thích đọc sách, thích viết, thích nói và thích diễn giải cho người khác nghe. Những đứa trẻ được vun bồi trí thông minh ngôn ngữ này thì sau này có thể làm nhà thơ, nhà văn, tiểu thuyết gia, nhà báo, diễn giả hoặc là MC. Trí thông minh tiếp theo là trí thông minh logic toán học. Trí thông minh logic toán học là khả năng phân tích các vấn đề một cách khoa học và thực hiện tốt các hoạt động liên quan đến toán học, suy luận và tư duy. Đặc điểm của những em bé mà có trí thông minh logic toán học thì thường học giỏi toán, giỏi tính nhẩm, thường đặt những câu hỏi tại sao, thích chơi những cái trò chơi mang tính logic như là xoay Rubik hoặc là chơi Lego. Những em bé mà có trí thông minh logic toán học sau này có thể sẽ làm nhà toán học, nhà khoa học hoặc là làm thám tử. Trí thông minh tiếp theo là trí thông minh thiên nhiên. Người có trí thông minh thiên nhiên thường là người có giác quan nhạy bén, yêu thiên nhiên, thích cây cối, hoa lá và các loại động vật. Đặc điểm là trẻ thích làm vườn, hứng thú với lại các chương trình về thế giới tự nhiên, yêu thương và thích nuôi các loại động vật, sưu tập côn trùng, thích bảo vệ môi trường, thích chăm phong cảnh. Nếu như trí thông minh thiên nhiên được vun bồi thì sau này trẻ có thể làm nhà sinh thái học, làm kỹ sư môi trường, nhà nghiên cứu bảo tồn động vật hoang dã hoặc là bác sĩ thú y. Trí thông minh tiếp theo là trí thông minh vận động. Người có trí thông minh vận động thường có khả năng sử dụng linh hoạt các bộ phận cơ thể và có khả năng phối hợp các cơ quan vận động một cách nhuần nhuyễn. Đặc điểm của những em bé có trí thông minh vận động thường là rất là năng động, thích chơi thể thao, thích vận động. Nếu mà trí thông minh vận động được vun bồi thì sau này trẻ có thể trở thành các vận động viên thể thao, vũ công, bác sĩ phẫu thuật hoặc là thợ thủ công. Trí thông minh tiếp theo là trí thông minh âm nhạc. Những người có trí thông minh âm nhạc thường là những người mà có khả năng phân biệt các giai điệu, nhịp điệu, cao độ, âm sắc khác nhau. Những em bé mà có trí thông minh âm nhạc thường là những đứa trẻ thích hát, thích âm nhạc, có khả năng cảm âm rất là tốt. Những đứa trẻ này sau này có thể trở thành nhạc sĩ, nhạc trưởng, ca sĩ. Trí thông minh tiếp theo là trí thông minh giao tiếp tương tác.
Những người mà có trí thông minh giao tiếp tương tác thường là những người thích giao tiếp với người khác, có khả năng thấu hiểu người khác và có khả năng hợp tác, phối hợp với người khác rất là tốt. Những đứa trẻ mà có trí thông minh giao tiếp tương tác thường là những đứa trẻ thích làm việc nhóm, có khả năng hợp tác với các bạn rất là tốt, biết lắng nghe và thấu hiểu người khác, không thích làm việc, không thích chơi một mình, và đặc biệt là biết cách làm người khác vui và rất là hoạt bát. Những đứa trẻ mà được vun bồi trí thông minh giao tiếp tương tác này sau này có thể trở thành những nhà giáo viên giỏi, các nhân viên xã hội, các nghệ sĩ hoặc là các chính trị gia. Trí thông minh tiếp theo là trí thông minh nội tâm. Người có trí thông minh nội tâm là người có khả năng hiểu được bản thân của mình, cảm xúc thật của mình, hiểu được mình cần gì và muốn gì. Người có trí thông minh nội tâm thường là thích làm việc một mình và có xu hướng hướng nội. Những em bé mà có trí thông minh nội tâm thường là thích làm việc một mình, có ý thức tự giác rất là cao và thích những nơi yên tĩnh, thích tự lập. Những em bé này sau này có thể làm nhà tâm lý học, nhà triết học hoặc là nhà thần học. Trí thông minh cuối cùng là trí thông minh về không gian thị giác. Những người mà có trí thông minh về không gian thị giác thường là những cái người có khả năng suy nghĩ liên quan đến những cái hình ảnh, lý luận không gian, thao tác về hình ảnh, kỹ năng đồ họa, nghệ thuật và có trí tưởng tượng rất là cao. Những cái em bé mà có đặc điểm về trí thông minh thị giác thường là những em bé giỏi về toán hình học, các trò chơi mê cung, ghép hình, thích vẽ và rất là giỏi phối màu. Những cái em bé này sau này có thể làm các nhà điêu khắc, họa sĩ, kiến trúc sư hoặc là phi công. Trên đây mình vừa giới thiệu với các bạn 8 loại trí thông minh theo thuyết trí thông minh đa dạng của tiến sĩ Howard Gardner. Tiến sĩ Howard Gardner rất thận trọng khi mà tuyên bố rằng trí thông minh của con người chỉ tồn tại ở 8 loại. Theo ông, chắc chắn con người còn tồn tại rất là nhiều loại trí thông minh khác nữa. Tuy nhiên, những loại trí thông minh này chưa được nghiên cứu tới và chưa có đủ những cái bằng chứng khoa học. Vì vậy cho nên chưa được liệt kê vào danh sách các loại trí thông minh của con người. Nhưng với 8 loại trí thông minh này đủ để chúng ta hiểu rằng một em bé có thể có một hoặc là một vài loại trí thông minh vượt trội nào đó. Có thể em bé không giỏi về toán học nhưng rất là giỏi về mặt ngôn ngữ, hoặc là không giỏi về mặt ngôn ngữ nhưng lại rất giỏi về khả năng vận động, về khả năng ca hát, nhảy múa. Nhiệm vụ của chúng ta là phát hiện và rèn luyện cho trẻ để trẻ có thể phát huy được tối đa khả năng của mình ở hiện tại và cả ở nghề nghiệp tương lai sau này của trẻ. Mình vừa chia sẻ với các bạn về thuyết trí thông minh đa dạng của tiến sĩ Howard Gardner. Hy vọng những chia sẻ của mình sẽ mang lại ích lợi cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.